Hello and welcome to another correction of writing video by Johnny. Chào mừng các bạn một video sửa bài writing khác của Johnny nha. What's that, Miss One? What's that you? Alright, so in this video I will correct 4 essays for class IELTS 38. So of course a lot of students they cannot come today, but it doesn't matter. I'll just correct their writing for them now. Hôm nay mình sẽ sửa bài cho lớp IELTS 38 và có một vài bạn mình không có đi học được nhưng mà không sao hết. Alright, so Camp 16 Test 2 Writing Test 2. In their advertising, businesses nowadays usually emphasize that their products are new in some way. Ở trong cái việc quảng cáo của họ thì những doanh nghiệp ngày nay họ thường nhấn mạnh rằng cái sản phẩm của họ nó mới ở một cách nào đó. Why is this? Tại sao như thế này? And do you think it is a positive or negative development? Và các bạn nghĩ đây là một cái sự phát triển tích cực hay tiêu cực? So you have to provide the reason why this one happens. And you have to debate whether this one is a good or a bad development. But they do not ask you whether this one is true or not. Cái bài này ta không yêu cầu là cái chuyện đề bài đưa ra này là đúng hay là có đúng sự thật hay không nha các bạn. Mà ta coi như là đúng sự thật luôn rồi. They basically assume that this is a fact. Coi như sự thật hiển nhiên luôn rồi, không ai bàn cãi hết. But they only ask for the reason why they do this. Người ta hỏi là lý do tại sao con người ta lại làm nhiều này trong những doanh nghiệp, trong những chuyện quảng cáo của người ta. And they ask if this is a good or a bad thing. Và họ hỏi đây là điều tốt hay điều xấu. So hopefully nobody makes the mistake. Hopefully my students watch my video carefully before they do this exercise. Hy vọng các bạn đã coi video kỹ trước khi mà các bạn làm cái bài này. Alright, so you don't make any silly mistakes. Now it's becoming increasingly common for becomers to đang ngày càng trở nên thông dụng hơn. Okay, it's good. To place focus on the novelty. Để đặt sự tập trung vào cái tính mới mẻ của những sản phẩm của họ. Okay, good. In my opinion, this has its basis in the psychology of consumer behavior. Theo nhận định của tôi, điều này có cái cơ bản trong cái tâm lý của hành vi người tiêu dùng. And it's generally a negative development. Và nhìn chung là một sự phát triển tiêu cực. Okay, good. You are doing in this way, negative. Present products new. So they here refer to marketing departments, những bộ phận mà tiếp thị. Nó sẽ được nhắc tới bằng chữ they ở đây. They are hoping to incentivize. Khích lệ. Like encourage, right? Incentivize, increase consumer demands, khích lệ cái sự gia tăng nhu cầu của người tiêu dùng. One of the chief principles, một trong những cái lý thuyết chung của doanh nghiệp là rằng products must meet a real consumer need. Sản phẩm phải gặp được cái nhu cầu thực sự người tiêu dùng, and ideally be unique in some way, và tối ưu là nó phải đặc biệt một cách nào đó. For example, electronic vehicles. Made by Tesla. Who is Tesla? You have to when you mention the name of something like this, you have to explain who they are. Mình đưa ra một cái tên nào như thế này, mình phải giải thích ra họ là ai. So space hyphen space. Cái chỗ này phải có khoảng cách nè, dấu gạch ngang, khoảng cách để mình đưa một cái gì giải thích. So give an explanation like this. Made by Tesla. And aspiring tech company. Một công ty công nghệ mà đang mới mẻ. Because you cannot assume people will know who Tesla is. Không thể nào mà cứ coi người ta sẽ hiểu được Tesla là ai đó. Bắt buộc phải có cái phần này để diễn giải. You have to have this part to explain who Tesla is. Highlight that they are different. They are different. So they here refer to electronic vehicles. Cái từ they này nó nhắc lại cái chữ electronic vehicles. Okay. Different from traditional automobiles. And offer
Cái chỗ này offer có S luôn nha. Here offer with S. Because advertising for electronic vehicles, these are the subject. Cái này là cái chủ ngữ của câu nè. Cái chuyện quảng cáo cho những xe điện nó là có một thứ thôi. So advertising for electric vehicles, that whole thing is singular. Nguyên một đống đó nó là số ít. So here highlights offers and offers novel benefits, và nó cho những cái lợi ích mới mẻ cho môi trường và những người đi mô tô đơn lẻ and the individual's motorists. Okay. Chiến lược này. Okay, so the sentences, your sentence seems linked together quite well. Những cái câu của em được liên kết với nhau khá ổn. Nó tạo ra một cái ngách ở trong thị trường, trong cái ngành công nghiệp làm xe hơi. That they eventually expanded to become one of the largest company in the world. Okay. Em đang kể chuyện quá khứ. You are talking about a past situation. It follows that every business attempts. Every business. Okay, singular số ít nè. Attempts. Okay, to present its product. It's new to inspire interest and compel demand. Rồi để mà khuyến khích lên, để mà đem lại cảm hứng cho cái sự ưa thích. What does compel here means? And compel demand, what do you mean? Let me check. And compel demand. To force someone to do something. Và bắt người ta làm gì đó. To force demand, right? Yeah. Alright. Okay, this is a good explanation, một cái sự giải thích rất tốt nè. There are exceptions. Có những ngoại lệ. Okay, you are presenting a negative development, not other exception, because if you mention exception, it means that you are giving like other examples now. Em dùng chữ exception là sai, tại vì nếu mà dùng cái chữ ngoại lệ là em đưa ra những cái ví dụ khác ngoài Tesla. Trong khi đó em đang nói về cái điểm có hại của chuyện này. You know? So don't use the exceptions here. Let's say there are many drawbacks. Có nhiều bất lợi. Thì nó rõ ràng là nhiều bất lợi mà. These are drawbacks you're talking about. There are many drawbacks. Như trong trường hợp Tesla được nói lên bên trên. As in the case of Tesla, mentioned above. However, this trend, bởi vì cái xu hướng này dẫn tới, as this trend generally leads to disingenuous ads. What is disingenuous? Say again. Disingenuous. Okay. So many formal words. Slightly dishonest. Let's use the word sleek or dishonest. It's better that way, you know. Disingenuous ads and consumer fatigue, dẫn đến sự mà mệt mỏi của người tiêu dùng, và những cái ads mà xạo, ad láo, không có thật. Most company framing their product as, what do you mean framing? To frame means like to put someone in a very bad situation, like, you know, like a trap someone in a bad situation. Tạm là cạm bẫy. Frame giống như là cho người ta vô trồng vậy đó, vô cạm bẫy. What do you mean frame here? Claim. I think claim, khẳng định rằng. It's the right word here, not frame. I think claiming, no wait, sorry. Claiming, khẳng định rằng.
claiming their products as new in some aspects. Một số khía cạnh are actually attempted, thì thực sự là em dùng hiện tại tiếp diễn này không phù hợp lắm, nó làm cho cái thông điệp của nó bớt trịnh trọng đi nha. Nhớ nha, dùng hiện tại đơn thôi. Just try to use simple present, because if you use continuous tense here, if you don't use it to mention about a trend, then it makes the message less formal. But you are talking about a trend, right? Em đang nói một cái xu hướng đang diễn ra, right? Yes. Okay, actually attempting to mislead the public. This is often the case with soft drink companies like Coca-Cola and Pepsi, such as like là văn nói, like spoken language, use such as here. Coca-Cola does not have this hyphen. Nó không có cái dấu gạch ngang đó mà. No. And Pepsi that regularly rebrand their bottles and cans to give the appearance of novelty, để cho một cái sự xuất hiện mới. These tactics are recognizably dishonest. Những cái chiến thuật này, những chiến lược này thì là có thể nhận ra được là nó không có thành thực. And audiences are rarely convinced. Và những người khán giả ha. I don't think it's audience, I think it's customers or users of their products, consumers. It's not audience. An audience is when you look at something, like you stare at something, you listen to something like a concert. You know, khán giả là phải cho một cái buổi hòa nhạc hoặc là một cái gì đó, buổi kịch hay gì đó. So, and there are consumers, and their consumers are rarely convinced. Và những người tiêu dùng của họ thì hiếm khi nào bị được thuyết phục. In fact, the net effect, cái tác động nhìn chung là rằng, the net effect is that, okay, users, I think it's better to use a different word now, dùng từ khác đi. Is that because now you're talking about Coca-Cola and Pepsi, so it's drinks, right? Yes. So maybe drink. So maybe use the word soft drink drinkers or soft drink users. Có thể dùng chữ là người sử dụng đồ uống có ga chẳng hạn. The net effect is that maybe use another word like soft drink users. Soft drinks users, những người sử dụng đồ uống nhẹ, soft drink users, become tired of watching ads for familiar products. I think it's better to write this word advertisement, like, you know. Viết thẳng ra, đừng viết tắt nha. Remember, in writing, do not write abbreviation, remember? So where is the other place that you put the word ads? Có chữ ads ở đâu? Okay. Remember, do not use abbreviation in IELTS, okay? Không dùng viết tắt trong IELTS nha. For familiar products. Pretending to be innovative, giả bộ là mới. For many customers, this leads to a growing feeling of apathy. Đối với nhiều khách hàng, điều này dẫn đến một cái cảm giác mà giống như apathy là không cảm thông gì hết. Apathy and disinterest, và sự không hứng thú gì hết. Toward the exploitative method of advertisers, hướng đến cái phương pháp mà exploitative là mang tính bóc lột, mang tính lạm dụng của những nhà quảng cáo. Okay, good. These are basically a negative development. Okay, good. Good. In conclusion, okay, how many words is this one? Nhiêu từ vậy? 307.
307. How long does it take you to write this one? Dương, em làm bài này nhiều lâu. Really long. How long? Yeah, I think it's about 3 hours. Oh my god, 3 hours! Yeah. Remember, you are only allowed 40 Work. minutes in the real exam. You need to be quicker, you know, phải làm cho lẹ hơn. Trong lúc đi thi em được có 40 phút thôi nha. You need to stick to the time limit. Come on, try to squeeze it down. 2.5, and then 2 hours, and then 1.5 hour, and then 1 hour, okay? Mình phải làm sao mình kéo thời gian xuống còn 1 giờ thôi. Xong rồi kéo 40 phút, okay? Try to do that. Em viết thì nghe hay lắm nhưng không đủ thời gian. Actually your writing is good but you don't have enough time to do that. The real reason businesses often present the products new lies in the importance of consumer psychology and the negative impact this has in their aggregate. What is aggregate? Nhìn chung hả? Aggregate. The noun aggregate is something formed by adding together several amount of things. Nhìn chung, tổng, okay, it's a total. Yes, yeah, total is negative. The savvy companies, những công ty mà, what is savvy? We use the word tech savvy, but not alone, you know. Mình dùng cái từ đi kèm chữ tech nha. Những công ty yêu công nghệ ha. Often eschew this trend. Em dùng nhiều cái từ phức tạp quá để làm cái gì, trong khi có 3 tiếng đồng hồ lận. Why do you have to use so many weird words? When you do this one for like 3 hours, my god. Avoid something intentionally to keep something up. Né tránh, bỏ không đi. And produce. Cái câu này á, cái câu mà nhiều công ty yêu công nghệ thường là tránh cái xu hướng này và sản sinh ra những cái mẫu quảng cáo mà nó thực tình là một cái ý không có liên quan đến chuyện này trong cái bài này. Cái câu này đúng là lạc đề á. This sentence is actually out of topic because why? It doesn't serve any function and it makes people feel like you are beginning a new idea but you didn't really expand it. Giống như là viết ra câu này giống như là mở ra một ý mới mà em chưa có thực sự sẵn sàng để em phân tích thêm vậy đó. It's like that. So careful with this sentence. Okay, Nguyên. Nowadays, nên tránh cái nowadays tại vì bây giờ nó xuất hiện quá nhiều rồi. Now people use the word nowadays a lot. Let's use another word, another way. In this current era, trong thời hiện tại ngày nay, or in this modern time, trong thời hiện tại ngày nay. Use something else. Dùng nhiều cách khác nhau đi. Many companies advertise that their products, những sản phẩm của họ, are always newer, mới hơn hay là mới, thực sự là mới thôi, just new, okay, in some way. This trend happened. Tại sao dùng quá khứ? Why do you use past tense in here, Nguyên? This trend happens because product differentiation, sự phân định sản phẩm, can critically convince consumer to purchase, có thể khuyến khích một cách mà quan trọng. Khuyến khích người tiêu dùng mua sắm, the progressive. Sự phát triển từ từ, sự phát triển mang tính tiến bộ này ha. It's a positive movement for a company to sell its product and well-informed customers. Là một sự phát triển tích cực cho cái công ty bán sản phẩm của họ và những khách hàng mà được có thông tin tốt. Okay. Once again,
I'm sure Mr. Nguyen spent like at least 2 or 3 hours to do this one. 88, ok, 2.88 là ổn. 288 is good. The highest motivation to persuade customer to purchase a product. Cái động cơ cao nhất để khuyến khích người khách hàng mua sản phẩm. Động cơ cao nhất hả? Để tạo ra là động cơ cao nhất để thuyết phục khách hàng mua một sản phẩm là tạo ra một cái sự mới mẻ trong những cái đồ mới nhất mà công ty đang bán. Không có dùng cái hiện tại tiếp diễn ở đây nha, dùng hiện tại đơn thôi. Just use simple present. You only use you only use present continuous when you want to say a trend that is going on. Remember? Chỉ dùng hiện tại tiếp diễn trong trường hợp mà trong văn viết để khi nào mình viết là một cái xu hướng đang diễn ra thôi nha. Normally people use present simple because it makes the message more formal. Nó làm cho cái thông điệp nó nghe nó trịnh trọng hơn, đúng hợp với văn viết hơn. Nếu dùng hiện tại đơn những cái chức năng độc đáo, cái chuyện quảng cáo như chức năng độc đáo một sản phẩm có thể thuyết phục người mua hàng mua nó. Cái dòng này nó giống như một cái để giải thích cái câu luận điểm trên đây vậy đó, cho nên là nên dùng là nói cách khác. So basically this sentence seems to explain your point. So basically use the word in other words here. Purchaser always concentrate on the newest feature that is different from other things. Những người mua hàng luôn luôn tập trung vào những cái chức năng mới nhất mà nó là khác. Mà nó là khác khỏi những thứ khác. Những thứ khác là gì? Nghe mơ hồ nè. This one is vague. It sounds vague because we don't know what other things mean. What do you mean by that? Or other things on the market đi. Khác biệt khỏi những thứ khác trên thị trường đi, nghe nó ổn hơn. It sounds much more specific if you say other things on the market. And for instance, every time, mỗi một lần mà Apple, you need to explain who Apple is. Of course, cần phải diễn giải Apple là cái gì. Every time Apple, a tech giant, một tên khổng lồ về công nghệ, a tech giant company, you need to explain who Apple is, what Apple is. A tech giant company releases a new iPhone. They always emphasize that their new version has new features such as camera and chip that are better, được rồi, không phải that they are better, that are better than the products of their opponents. Nè, em hoàn toàn em không có biết rõ về cái chuyện sử dụng cái dấu gạch ngang này nè. Dấu gạch ngang mà nó có cái khoảng cách ở bên trái bên phải, nó sẽ diễn giải ra cái điều mà mình vừa nói, nó giải thích ra. Còn cái dấu gạch ngang mà nó không có khoảng cách bên trái bên phải là nó là một phần của một cái tính từ ghép để bổ nghĩa danh từ. Giống như kiểu mà state gạch cái of gạch cái the gạch cái art, state of the art, tính từ ghép đó.
So remember how to use hyphen. If there's a if there's a blank space on the left and the right of it, that hyphen is used to provide an explanation, a clear explanation of something. But if there's no space on the left, no space on the right, that hyphen is used to link the components of a compound adjective. Like for example, state of the art. Đỉnh cao nhất chẳng hạn. And chip. Mà tốt hơn những sản phẩm của đối thủ của họ, Samsung. Okay. Okay. Okay, this is the reason. Okay. Okay, so you say this is a good development. Okay, so try to explain it. Having well informed, khi được thông tin tốt, having well informed savvy customer who are able to. Cái chuyện mà có những khách hàng mà được thông tin tốt và yêu công nghệ, tech savvy. It's one word. You see, this is compound adjective. You see, đây là một tính từ ghép nè, được nối bằng cái hyphen nè. See, compound adjective connected by a hyphen. You see, without any space on the left and right, không có khoảng trống giữa bên trái bên phải nè. Bổ nghĩa cho customer nè, and provide information about a noun customer. Well informed, tech savvy. See, Robert to make a comparison. Chuyện có những khách hàng yêu công nghệ và được thông tin tốt mà có thể tạo ra một sự so sánh, có thể cung cấp một cái lợi ích to lớn cho những người khách hàng. Lặp lại chữ customer nè. You repeat the word customer again. Might provide a big benefit to them. Use the word them to refer to customer. Dùng chữ them này để nhắc lại, tham chiếu nhắc lại từ customer. Provide a big benefit to them because it is easier to choose the version and feature. Bởi vì nó dễ dàng để chọn cái phiên bản và cái chức năng that suit their businesses and circumstances, mà nó phù hợp với cái những câu chuyện của họ và những hoàn cảnh của họ. Okay. Hai cái lận nó phải số nhiều. So you choose the version of feature two things. So plural. So suit. But people choose feature with S, you know, many features. They don't just choose one. So version with S as well. Những phiên bản và những chức năng that suit their business and circumstance. For instance, iPhone 12 or the Galaxy, Samsung Galaxy. It's better to write the full name, you know, so people know who companies these things are from. Nên viết thẳng tên công ty ra để người ta biết được là những cái này từ đâu đến. New features such as cameras. Ví dụ những chiếc cameras đi, màn hình, screens and many things that suit their job. Và nhiều thứ, cái này nó mơ hồ nè, và nhiều thứ mà nó phù hợp với cơ hội, phù hợp với công việc của họ. This is vague. We don't know what many things here mean. Nhớ là IELTS khi các bạn nêu ví dụ ra, các bạn tránh dùng những cái gì mà nó mơ hồ quá, ví dụ như vân vân và vân vân. Mình phải nói rõ ra tất cả mọi thứ nha, không có vân vân và vân vân. Try not to sound vague in writing. Try not to sound vague in writing. Ráng làm sao tránh nghe có vẻ mơ hồ trong writing nha. Bắt buộc phải rõ ràng. You need to be accurate. So no etc. không được vân vân và vân vân. Such as camera, screen, or camera, screens, or apps,
hoặc là những cái apps mà nó phù hợp công việc của họ, hoặc apps that suit their jobs. Alright. Because you mentioned Apple and Samsung before, so this one makes sense. Cái chỗ này mình đã nêu chỉ Apple và Samsung ở đoạn trước đó rồi, cho nên chỗ này make sense nếu mình cho hai cái này vô. Một khía cạnh khác không chỉ order như thế này được. You cannot use the word order like this as a linking words. On, so let's say thêm vào đó additionally. Thêm vào đó. Moment. This will need to come in a big benefit in the market. Cái sự movement, sự dịch chuyển, sự chuyển dời này cho công ty nào? The company. Which company in specific? You don't know. You don't know what exactly which company, right? So just use plural form. Chứ dùng dạng số nhiều nó thì tại mình đâu biết công ty nào đâu. Và không có giờ nha, tại không biết xác định là công ty nào cả. Không dùng mạo từ xác định giờ ở đằng trước đó được. We don't know exactly which company, so don't use the before them, okay? This movement gives companies a big benefit in the market. Cái cách này cho những công ty một cái lợi ích to lớn trên thị trường. With the unique features they give to customer, với những cái chức năng độc đáo mà họ cho với người tiêu dùng. They become more popular. They can become popular. Có thể thôi, có chắc là sẽ trở thành popular không? Nên dùng nhiều modal verbs hơn để làm mềm mại cuộc tranh luận ra và làm nó khách quan hơn. You need to use more modal verbs because sometimes I feel like students always write affirmative sentences. They need to soften the argument to make it more objective because life is never 100% sure, you know. Cuộc sống có bao giờ 100% là chắc chắn đâu. Chỉ có thể là có thể, có lẽ thôi. Làm mềm mại cuộc tranh luận ra, nó nghe nó khách quan hơn. It can become more popular. Có thể thôi. Or maybe it's better, they may become more popular. They can, dùng they hơi bị nhiều. Use the word they a lot here. Cái đoạn này nó nghe hơi bị kém so với cái đoạn trên nha. This paragraph seems a bit lesser compared to the other paragraph. Cái này nghe như văn nói đó. This sounds like spoken language. How can you improve it? Just improve it. Try to improve it. Ráng sao cải thiện đi. In conclusion, a company choosing to advertise the new feature has more chances to convince the customer to purchase their products. Không cần phải một khách hàng mà nhiều khách hàng đi. Just many customers. Mua những sản phẩm của họ. It is also a good move for the company to create new features. Lặp lại cái new feature này. You repeat the word new features a lot here. It's also a good move for the company. Nó cũng là một cái động thái tốt cho công ty thôi. Không cần lặp lại cái gì hết. Nó cũng là một động thái tốt công ty và cho khách hàng nhiều lựa chọn phù hợp với công việc của họ là được rồi.
And give customer more choices suited for their work. For their work and requirements, và những sự yêu cầu của họ, công việc và những sự yêu cầu của họ. Alright, still need a lot of improvement, vẫn cần phải chỉnh sửa rất nhiều. Now Mr. Juan, well, I know he's not really in class, but he studied writing, you know. Hàng hóa của họ, sự mới mẻ hàng hóa của họ. This has its spaces within the sign of shopper behavior. Điều này có cơ bản. Ủa, cái bài này nghe quen quá vậy ta. Cái cách mở bài này y chang cách của bạn Dương luôn á. This one sounds very similar to Dương nha. Shopper behavior, hành vi của người mua sắm. The rationale, cái sự mà lý lẽ cơ bản, rationale behind several selling department gift. I don't understand this. As new as that, they hope to incentivize. Y chang luôn á, dùng những từ y chang Dương luôn á. Use similar words to you, yeah? Để mà khích lệ cái yêu cầu, cái nhu cầu khách hàng mà nó tụ lại. What? Có nghĩa là chắc bạn phải sửa lại bài. Yeah, I think you need, Mr. Juan need to, yeah, I think he need to rewrite because it seems to be very similar to you. Thật sự là có thể là Hoàn coi bài của Dương xong rồi cái viết lại bài của Dương á. I think so. But ẩu quá đi trời ơi. You need to be more careful with those things, you know. Không sao. Sửa bài tiếp theo rồi. Có nghĩa là chắc phần rồi nó cũng giống rồi. Yeah, it's like a lot of places need to be corrected. Còn nhiều chỗ cần phải được sửa. Có nhiều cái lạ lùng lắm. We don't use these things in writing, you know. Mấy cái dấu này đâu có dùng trong writing. Yeah, it's weird, right? Yeah. Và bạn dùng rất nhiều từ, nhiều cái chỗ này, cái dấu này là không có nha. This one you cannot use in writing, okay? Ok, sửa bài của Thảo đi. Alright. In today's business market, trong thị trường doanh nghiệp ngày nay, the promotion of new products, cái sự mà khuyến mãi, cái sự mà gì ta? Sự quảng bá của một sản phẩm mới, the promotion of new products. Emphasize in certain ways. Cái ý này nó bị lẻ tẻ ra nè. This idea, it should be linked to some things. It's often emphasized in certain ways. Nó giống như một cái lý do của cái là tại sao là phải quảng bá sản phẩm mới đó. This one it seems like a reason, so try to link together. Use the as or because. As investor want to increase profits. Cái sự mà quảng bá những sản phẩm mới thì thường được nhấn mạnh ở nhiều cách, bởi vì những nhà đầu tư
muốn gia tăng lợi nhuận. Nhà đầu tư hả? Investors. Therefore, any funny products with high sales, với bất kỳ những sản phẩm với cái doanh số cao thì cái bao bì được cải thiện và chất lượng sản phẩm phải trở nên tốt hơn và bắt mắt hơn để mà hấp dẫn người mua hàng, người tiêu thụ. Hai thứ thì cứ thêm and đi. So two things better and more eye-catching. Two adjectives. Hai cái tính từ này cho cái and dưới đi. To become better and more eye-catching to attract customers. The main reasons, những lý do chính, include expanding the consumer market, bao gồm là mở rộng cái thị trường tiêu thụ để gia tăng doanh số, and the introduction of new products as a way, và sự đưa vào những sản phẩm mới như là một cách để đánh vào phải là hit như vậy đâu. Hit là giống như ông quánh người ta đó. Hit means you try to strike the people, you know. So as a way to đánh mục tiêu đi, to target. I think it's better to use the word target. The psychology of customers. Mà điều này làm cho họ tò mò để thử những thứ mới. Mình đưa vào một cái mệnh đề quan hệ không xác định đây đi, tại vì này là ý phụ thêm. This one is like an extra information, so maybe put them into an indefinite relative clause here, you know. Điều này cũng phản ánh rằng this also reflects that the company is building a dynamic image, creative, em dùng cái này như là một xu hướng của công ty. Okay, you're using this continuous tense to talk about a trend of a company. Okay, good. But here, you need an is creative because the verb is different for these things. Cái động từ nó khác đối với lại những cái này. Một cái là bản chất thì dùng is, còn một cái là đang xây dựng là một động từ khác rồi. You're using a different verb here. One is like talking about the nature of a company, so you use is here. But another one is the verb build. Building a dynamic range, and is creative, meticulous, and careful in launching new products. Phải dùng đúng cái động từ của nó nha. You need to use the right verb. They often develop new things. Đó, cái đoạn này nó yếu hơn nè. This part is weaker. Có vẻ như là cái câu này Thanh Thảo dùng để mà diễn giải cái ý này vậy đó. This sentence seems like you are trying to explain this sentence. As is. Như là as is. They often develop new things. Như là thành thật, như là kiểu như là as is. They often develop new things. New things nó nghe mơ hồ. Những thứ mới nó nghe mơ hồ lắm. This one sounds vague. They often develop new methods of features. Những cái phương pháp mới hoặc là những phẩm chất mới. New methods of features. Nghe nó cụ thể hơn. This one sounds more specific now. Keep up with current market trends. Giữ những xu hướng thị trường hiện tại và làm cho khách hàng nghĩ rằng and make customers think that
any of their products are better and worth paying for. Và làm cho khách hàng nghĩ rằng những sản phẩm của họ là tốt hơn và đáng trả tiền. Không cần biết là sản phẩm của họ mua mắc như thế nào. Cái chuyện không cần biết sản phẩm họ mua mắc như thế nào, nó là một cái ý phụ thêm cho vào mệnh đề quan hệ xác định đi. So this part, no matter how expensive the product they buy, I think put it into an indefinite relative clause with a comma. After comma you do not have that, okay? So use which. Đằng sau cái dấu phẩy thường không có chữ that đâu nha, nó chỉ có which thôi. Đưa vào mệnh đề quan hệ xác định đi. Or just no matter how expensive the product they buy, không cần biết mắc như thế nào. Tại vì nó cho một cái gọi là một cái phụ thêm mà, you are providing an extra something. Then it is not a problem as it still has a good reputation from the previous product that the company has launched. Cái ý này thì nó lạc ra nè. Sau đó nó chẳng phải vấn đề đâu, bởi vì nó vẫn có một cái danh tiếng tốt từ những sản phẩm trước đó mà công ty đã đưa ra. Tự nhiên ý này lạc ra để làm gì? Ý này làm gì? Trời đất ơi. This idea doesn't have anything to do with what you are trying to explain. Cho nên cái ý nó bị lạc nè. So this one is out of topic because it has nothing to do with what you are trying to explain, the reason why they make everything new. They try to make things look new. Be careful. This approach also has its advantages and disadvantages. Okay. Ủa mà cái bài này em viết theo hướng gì vậy? We don't know. Okay, so maybe she is writing half-half, right? Đang viết nửa này nửa kia. If company regularly release new products, the environment will become seriously polluted. The more waste will make it very difficult to dispose of. Nhiều rác thải sẽ làm cho nó rất khó để mà xử lý. Okay. Mấy cái ý này nó không có sự kết nối rõ ràng lắm. Tại vì môi trường sẽ trở nên bị ô nhiễm nghiêm trọng, thì cái chuyện mà nhiều chất thải làm cho rất khó để xử lý, nó là cái lý do tại sao môi trường bị ô nhiễm nặng. This one seems to be the reason why the environment becomes seriously polluted. So use because or as. Nhưng mà rác thải từ đâu? Từ cái chuyện sản sinh, từ cái chuyện mà sản xuất thì nó rõ ràng hơn. You need to say what waste. Waste from the manufacturing. Từ quá trình mà sản xuất. As the more waste from the manufacturing process. Sẽ làm rất khó để được xử lý, rác thải được xử lý nha. Because trash or waste need to be disposed of. Because the number of them is too large. Bởi vì số lượng của chúng thì quá bự. And has much influence on the life of animals and plants. Ủa cái từ này, cái chỗ này đúng ra nó giải thích cái bên trên luôn mà. Tại sao tách một câu ra? Why do you have to split into a new sentence? Because this is an explanation of something before that. Rác thải thì người ta dùng chữ lượng. Waste is uncountable, không đúng được mà. So you use the word amount. This seems to be one of the best ways for companies to increase sales.
Cái câu này nó giống như một cái luận điểm hoàn toàn khác so với cái luận điểm mà vừa nêu ra mà mình vẫn chưa có xây dựng thêm nữa. This is a totally new point that you're trying to say, but you haven't actually expanded it. Chưa có mở rộng chỗ này nè. You haven't expanded. Một ý nè. This is one idea. Cái chỗ này tách ra thành câu đi. Split it into a new sentence. Chỗ này một ý khác mà this is another idea you need to expand. From a consumer perspective, it's impossible to pay for things they don't need. Trời ơi, mấy bài này chưa có hoàn chỉnh gì hết mà đòi thầy sửa bó tay luôn á. A lot of these essays are not finished yet and you ask me to fix it, really? And don't deserve and make their wallets increase. Không có dùng 3 chữ and như vậy. 2 chữ and như vậy. You not use an and a lot. Then they don't need. Tự nhiên là không đáng. Tức là kiểu mà người mua hàng không có đáng nhận được những đồ đó hả? Here if you say don't deserve, it means the buyers do not deserve to buy those products. You know. And make their wallets increasingly tight. Và làm cho cái ví của họ ngày càng chặt. Oh, well. Mở rộng ra rồi ôi. Cái luận điểm này nữa. You need to expand those ideas. And in summary, the emphasis of business products. In certain ways đi. Ở những cách nhất định. Những cách nhất định đi. Might be of benefit. To be of benefit nó bằng là to be beneficial to. So to be of benefit means to be beneficial to, but could also be disadvantageous to the environment. Nói chung bài này còn thiếu, còn lỗ tùm lum đó. This essay need to be fixed big time, you know. Any question, class? No. Are you sure? You need to ask question, especially new people, you know. Nếu bạn mới nên hỏi câu hỏi nha, chứ không phải có im là xong đâu nha. Alright, so this one will be Cam 16, Test 3, Writing Test 1. And so, okay, so Wednesday we should do speaking, and Saturday should be the deadline. Is it okay? Bạn Huỳnh làm luôn nha. This one you need to do this one as well. So deadline it's 29 October 2022. Okay, so this one 39. There you go. I'll copy it from another class then. Just a picture. Just need the picture. There you go, Southwest Airport. And then I put it here. Right, there you go. Okay, Southwest Airport. Deadline is 29 of October. There you go. Alright, just write your name here and write your essays here, okay? Bài này, cái font này là ai cũng có thể chỉnh sửa được đó nha. Everyone can fix this file, you know. Alright, if there's no question, I'll end the video here. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook,
but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.